Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với hồ sơ tin tức NEWS. Sau bản tin về dự án đường sắt 350 km/h đạt hơn 32.000 lượt xem, chúng tôi nhận được hàng ngàn câu hỏi về một thực tế khốc liệt. Khi đoàn tàu siêu tốc đi qua, quỹ đất và dòng tiền quốc gia sẽ thực sự dịch chuyển về đâu? Dựa trên các báo cáo quy hoạch mới nhất đến tháng 2 năm 2026, một cuộc đại di cư kinh tế đang âm thầm diễn ra dọc theo trục xương sống quốc gia. Dự án này không chỉ là một tuyến giao thông mà là thỏi nam châm tái định nghĩa lại thị trường bất động sản và kinh tế vĩ mô trong dài hạn. Giới quan sát nhận định, sự xuất hiện của các nhà ga tốc độ cao sẽ làm thay đổi hoàn toàn cách chúng ta phân bổ tài sản, đặc biệt là tại các đô thị vệ tinh dọc trục Bắc Nam. Tuy nhiên, cơ hội không dành cho tất cả và rủi ro sẽ thuộc về những ai thiếu sự tỉnh táo trước các cơn sóng hạ tầng. Trong bản tin hôm nay, dựa trên số liệu thực tế đã được phê duyệt, chúng tôi sẽ cùng quý vị bóc tách những chuyển động đáng chú ý nhất của quỹ đất và dòng vốn tỷ đô. Quý vị hãy nhấn đăng ký ngay trên điều khiển TV để không bỏ lỡ những cơ sở tham khảo tài chính quan trọng nhất ngay sau đây. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Quy hoạch hạ tầng và tác động vĩ mô đến quỹ đất. Theo các tài liệu quy hoạch tổng thể quốc gia và quy hoạch ngành giao thông đã được công bố công khai, dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đang được xác định là một trong những trụ cột hạ tầng quan trọng trong chiến lược phát triển dài hạn. Dự án này không chỉ nhằm giải quyết bài toán vận tải hành khách và hàng hóa, mà còn đóng vai trò tái cấu trúc không gian kinh tế theo hướng tập trung, giảm áp lực cho các đô thị lớn. Giới chuyên môn cho rằng, tác động lớn nhất của dự án sẽ không nằm ở bản thân tuyến đường sắt, mà ở cách các địa phương tổ chức và khai thác quỹ đất xung quanh các nhà ga. Theo định hướng quy hoạch được công bố, các ga đường sắt tốc độ cao sẽ được gắn với mô hình phát triển đô thị theo định hướng giao thông công cộng, thường được gọi là TOD. Mô hình này tập trung phát triển nhà ở, thương mại, dịch vụ và không gian công cộng trong bán kính đi bộ hoặc kết nối nhanh với nhà ga. Mục tiêu là tối ưu hóa hiệu quả sử dụng đất, hạn chế đô thị hóa dàn trải và giảm chi phí hạ tầng. Đối với các tỉnh, thành phố có quy mô kinh tế trung bình, đây được xem là cơ hội để tái định vị vai trò trong mạng lưới đô thị quốc gia. Ở góc độ kinh tế vĩ mô, việc rút ngắn thời gian di chuyển giữa các vùng được kỳ vọng sẽ làm giảm chi phí cơ hội cho doanh nghiệp và người lao động. Khi khoảng cách không còn là rào cản lớn, thị trường lao động có thể mở rộng, còn doanh nghiệp có thêm lựa chọn về vị trí đặt cơ sở sản xuất và văn phòng. Theo một số phân tích được công bố trong các báo cáo nghiên cứu chính sách, hạ tầng giao thông có chất lượng cao thường đi kèm với sự gia tăng hiệu quả phân bổ nguồn lực trong nền kinh tế, dù mức độ tác động cụ thể còn phụ thuộc vào cách triển khai tại từng địa phương. Đối với thị trường bất động sản, các chuyên gia đều thống nhất rằng không phải toàn bộ quỹ đất dọc tuyến đều tăng giá. Những khu vực có quy hoạch rõ ràng, được phê duyệt đầy đủ và có khả năng kết nối đồng bộ với hạ tầng hiện hữu sẽ có lợi thế hơn. Ngược lại, những khu đất chỉ nằm gần tuyến đường sắt về mặt địa lý, nhưng thiếu quy hoạch chi tiết hoặc thiếu hạ tầng phụ trợ có thể đối mặt với rủi ro pháp lý và thanh khoản. Vì vậy, giới quan sát thường khuyến nghị nhà đầu tư cần phân biệt rõ giữa thông tin quy hoạch chính thức và các đồn đoán trên thị trường. Một điểm đáng chú ý khác là vai trò của nhà nước trong việc kiểm soát và điều tiết phát triển quỹ đất quanh các nhà ga. Theo các văn bản pháp lý đã ban hành, việc khai thác quỹ đất này được định hướng gắn với đấu giá công khai và sử dụng nguồn thu để tái đầu tư hạ tầng. Cách tiếp cận này nhằm hạn chế đầu cơ ngắn hạn và đảm bảo lợi ích hài hòa giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân. Tuy nhiên, quá trình thực thi trên thực tế vẫn cần thời gian để kiểm chứng. Tổng thể, dự án đường sắt tốc độ cao đang mở ra một giai đoạn quy hoạch mới, trong đó quỹ đất không còn được nhìn nhận đơn lẻ mà gắn chặt với chiến lược phát triển vùng và kinh tế vĩ mô. Với nhà đầu tư, đây là câu chuyện dài hạn, đòi hỏi sự kiên nhẫn, hiểu biết về chính sách và khả năng đánh giá rủi ro, thay vì chạy theo các kỳ vọng ngắn hạn chưa được kiểm chứng đầy đủ. Phần 2. Rủi ro, dòng tiền và góc nhìn đầu tư tỉnh táo. Bên cạnh những kỳ vọng tích cực, giới phân tích cũng liên tục nhấn mạnh rằng các dự án hạ tầng quy mô lớn luôn đi kèm rủi ro, đặc biệt trong giai đoạn từ công bố chủ trương đến triển khai thực tế. Đối với đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, thách thức đầu tiên nằm ở tiến độ và nguồn lực tài chính. Theo các thông tin công khai, đây là dự án có tổng mức đầu tư rất lớn, được chia thành nhiều giai đoạn và phụ thuộc vào khả năng cân đối ngân sách cũng như các cơ chế huy động vốn phù hợp. Do đó, việc triển khai có thể kéo dài hơn so với kỳ vọng ban đầu của thị trường.
Ở góc độ đầu tư bất động sản, một rủi ro thường được nhắc đến là hiện tượng dòng tiền đổ vào những khu vực chưa có quy hoạch chi tiết dựa trên kỳ vọng ăn theo hạ tầng. Giới quan sát cho rằng, trong nhiều chu kỳ trước đây, không ít nhà đầu tư cá nhân đã gặp khó khăn về thanh khoản khi mua đất tại những vị trí chỉ được nhắc đến trong các tin đồn hoặc đề xuất sơ bộ. Khi quy hoạch chính thức được công bố, các khu vực này có thể không nằm trong vùng ưu tiên phát triển, dẫn tới chênh lệch lớn giữa kỳ vọng và giá trị thực. Một yếu tố khác cần được cân nhắc là khung pháp lý ngày càng chặt chẽ đối với hoạt động sử dụng đất. Theo các văn bản pháp luật hiện hành, việc thu hồi, đấu giá và chuyển mục đích sử dụng đất quanh các công trình hạ tầng trọng điểm được kiểm soát kỹ nhằm hạn chế đầu cơ và thất thoát nguồn lực. Điều này giúp thị trường minh bạch hơn trong dài hạn, nhưng đồng thời cũng làm giảm biên lợi nhuận ngắn hạn đối với những chiến lược đầu tư mang tính lướt sóng. Với nhóm nhà đầu tư có khẩu vị rủi ro thấp, đây lại được xem là tín hiệu tích cực. Về dòng tiền, các báo cáo phân tích kinh tế cho thấy vốn đầu tư có xu hướng tìm đến những khu vực hội tụ nhiều yếu tố hạ tầng đồng bộ. Không chỉ có đường sắt tốc độ cao mà còn cần sự kết nối với đường bộ cao tốc, cảng biển, sân bay hoặc các trung tâm logistics hiện hữu. Những địa phương đáp ứng được nhiều điều kiện này thường có lợi thế trong việc thu hút doanh nghiệp sản xuất và dịch vụ, từ đó tạo ra nhu cầu thực về nhà ở và thương mại. Ngược lại, các khu vực chỉ có một yếu tố hạ tầng đơn lẻ có thể tăng giá trong ngắn hạn nhưng tiềm ẩn biến động lớn về sau. Đối với người dân tại các vùng chịu tác động trực tiếp, bài toán bồi thường và tái định cư cũng là vấn đề then chốt. Theo các cam kết chính sách đã được công bố, mục tiêu là đảm bảo đời sống của người dân sau tái định cư không thấp hơn nơi ở cũ. Tuy nhiên, hiệu quả thực tế còn phụ thuộc vào cách triển khai cụ thể tại từng địa phương cũng như mức độ đồng thuận của cộng đồng. Đây là yếu tố có thể ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ dự án và tâm lý thị trường. Từ góc nhìn tổng thể, giới chuyên môn thường khuyến nghị nhà đầu tư tiếp cận dự án đường sắt tốc độ cao với tư duy dài hạn và thận trọng. Thay vì đặt cược vào các kịch bản tăng giá nhanh, việc ưu tiên những khu vực có quy hoạch rõ ràng, pháp lý hoàn chỉnh và nhu cầu sử dụng thực sẽ giúp giảm thiểu rủi ro. Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều biến động, sự tỉnh táo và kỷ luật đầu tư được xem là yếu tố quan trọng hơn cả trong việc bảo toàn và gia tăng giá trị tài sản. Phần 3. Logistics, kinh tế số và dòng tiền dài hạn. Ngoài tác động đến thị trường bất động sản và phân bổ dân cư, đường sắt tốc độ cao còn được kỳ vọng tạo ra những thay đổi đáng kể trong lĩnh vực logistics và chuỗi cung ứng. Theo các báo cáo nghiên cứu công khai về hạ tầng giao thông, chi phí logistics của Việt Nam hiện vẫn ở mức cao so với nhiều quốc gia trong khu vực. Việc phát triển một hệ thống vận tải khối lượng lớn, ổn định và có độ chính xác cao được xem là điều kiện cần để cải thiện năng lực cạnh tranh của nền kinh tế trong dài hạn. Giới chuyên môn cho rằng đường sắt tốc độ cao khi được kết nối hợp lý với các tuyến đường bộ, cảng biển và trung tâm logistics có thể góp phần rút ngắn thời gian luân chuyển hàng hóa giữa các vùng kinh tế trọng điểm. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng hiệu quả này không đến ngay lập tức. Nó phụ thuộc vào việc đồng bộ hạ tầng phụ trợ cũng như khả năng tổ chức vận hành của các doanh nghiệp logistics trong nước. Do đó, các kỳ vọng về sự bùng nổ ngắn hạn thường được khuyến nghị là nên tiếp cận một cách thận trọng. Ở góc độ đầu tư, những khu vực được quy hoạch làm trung tâm logistics hoặc ga hàng hóa có thể thu hút dòng vốn dài hạn từ doanh nghiệp sản xuất, thương mại điện tử và dịch vụ hậu cần. Theo các nguồn phân tích thị trường, nhu cầu kho bãi, trung tâm phân phối và hạ tầng kỹ thuật đang gia tăng cùng với sự phát triển của kinh tế số. Tuy nhiên, không phải mọi quỹ đất gần ga đều phù hợp cho mục đích này. Các yếu tố như quy hoạch sử dụng đất, khả năng kết nối đa phương thức và nguồn nhân lực địa phương đều đóng vai trò quyết định. Sự phát triển của logistics cũng gắn chặt với quá trình chuyển đổi số trong nền kinh tế. Khi chuỗi cung ứng được số hóa, dữ liệu về vận chuyển, tồn kho và nhu cầu tiêu dùng trở thành tài sản quan trọng. Một số chuyên gia cho rằng những địa phương chủ động đầu tư vào hạ tầng số song song với hạ tầng vật lý sẽ có lợi thế trong việc thu hút doanh nghiệp công nghệ và dịch vụ giá trị gia tăng. Điều này có thể tạo ra tác động lan tỏa sang các lĩnh vực khác như tài chính, thương mại và đào tạo nguồn nhân lực. Từ góc nhìn vĩ mô, việc cải thiện hệ thống logistics được kỳ vọng góp phần giảm chi phí sản xuất, từ đó hỗ trợ kiểm soát lạm phát và ổn định giá cả trong dài hạn. Dù mức độ tác động còn cần thời gian để kiểm chứng, nhưng đây là một trong những mục tiêu quan trọng của chiến lược phát triển hạ tầng quốc gia. Đối với nhà đầu tư, những thay đổi này có thể ảnh hưởng gián tiếp đến hiệu quả của các danh mục tài sản, bao gồm bất động sản công nghiệp, cổ phiếu doanh nghiệp logistics và các lĩnh vực liên quan. Tuy nhiên, giới phân tích cũng lưu ý rằng không nên đánh đồng giữa tiềm năng và kết quả thực tế. Việc lựa chọn cơ hội đầu tư cần dựa trên dữ liệu công khai,
đánh giá tài chính cụ thể và mức độ phù hợp với khẩu vị rủi ro cá nhân. Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu còn nhiều biến động, chiến lược đầu tư bền vững thường ưu tiên những doanh nghiệp và khu vực có nền tảng hạ tầng tốt, quản trị minh bạch và khả năng thích ứng cao với thay đổi. Đường sắt tốc độ cao trong trường hợp này được nhìn nhận như một yếu tố hỗ trợ dài hạn hơn là một động lực mang tính đầu cơ ngắn hạn. Phần đúc kết, tổng hợp góc nhìn và định hướng tỉnh táo. Tổng hợp lại toàn bộ các phân tích, có thể thấy dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam không chỉ là một công trình giao thông đơn lẻ, mà là một phần trong bức tranh tái cấu trúc dài hạn của nền kinh tế Việt Nam. Tác động của dự án này lan tỏa từ quy hoạch không gian, phân bổ dân cư cho tới thị trường bất động sản, logistics và hoạt động đầu tư trong nhiều lĩnh vực liên quan. Tuy nhiên, như các nguồn phân tích công khai đã chỉ ra, những tác động này không diễn ra đồng đều và cũng không đến trong thời gian ngắn. Đối với nhà đầu tư và người dân, điều quan trọng là cần phân biệt rõ giữa thông tin đã được phê duyệt và các kỳ vọng mang tính suy đoán. Không phải mọi khu vực nằm dọc tuyến đường sắt đều trở thành điểm nóng, và không phải mọi giai đoạn của dự án đều mở ra cơ hội đầu tư phù hợp. Giới quan sát cho rằng yếu tố then chốt vẫn nằm ở quy hoạch chi tiết, tính minh bạch pháp lý và khả năng kết nối hạ tầng đồng bộ tại từng địa phương cụ thể. Đây là những nền tảng quyết định giá trị thực thay vì các đợt biến động ngắn hạn của thị trường. Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều biến số, việc tiếp cận thông tin một cách tỉnh táo và có chọn lọc được xem là cách hiệu quả nhất để bảo vệ tài sản. Đường sắt tốc độ cao có thể trở thành động lực hỗ trợ tăng trưởng trong dài hạn, nhưng hiệu quả cuối cùng vẫn phụ thuộc vào quá trình triển khai và quản trị dự án. Vì vậy, thay vì chạy theo tâm lý đám đông, việc xây dựng chiến lược tài chính phù hợp với mục tiêu cá nhân và khả năng chịu rủi ro sẽ mang lại sự bền vững hơn. Nếu quý vị thấy những phân tích dựa trên nguồn thông tin công khai. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất.